Sửa lỗi UltraSUB 20.03 bị lỗi. Lúc mở lên thì không vào được Chrome, thì chúng ta phải xóa cái phiên bản Chrome hiện tại có trên máy tính đi. Sau đó chúng ta cài một phiên bản mới về. Công việc nó đơn giản vậy thôi. Sau khi cài phiên bản mới về thì ta mở lại phần mềm thì nó đã sử dụng được. Phần mềm này nó sử dụng IP của Mỹ hết nhá. Cảm ơn mọi người nha. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like và share cho em.